mình chuẩn bị lui ra đi nè anh em. Rồi bên đây có một chiếc nữa nè, đang rời bến đi đi cắt lúa nè. Có chiếc kia cũng như xuất sạn đi luôn nè. Chị em mình đang di chuyển đi nè anh em. Rồi bến đó. Mình đang chuẩn bị quẹo vô các đồng Lương An Trà, Chi Tôn, An Giang mình nè, đang vô cầu. Cầu này là cầu Chợ Lò Gạch. Đang quẹo vô nè. Đang quẹo vô để cắt lúa. Bữa nay chuẩn bị hoạt động đó anh em. Một chiếc thì xuống đồng, một chiếc còn chạy trên bờ đê nè. Xuống nó lụm rồi đó anh em ơi. Nó xuống nó cắt rồi đó. Bữa nay mình đang có mặt ở đồng Lương An Trà, Chi Tôn, An Giang mình đó anh em. Đồng Lò Gạch đó. Mới vừa xuống mở về. Bên thì lúa xanh, bên thì đang thu hoạch nè. Con này cũng đang mới vừa xa dạng ở đây, bữa nay cắt hai con nghe nè. Bên thì lúa chín, bên thì lúa còn xanh nè. Mới vừa xa dạng vòng đầu luôn. Bên này hai máy cắt, hai máy kéo. Bữa nay anh em mình ra đồng giải trí nè. Má đi chưa giáp vòng nữa. Mới vừa mở vàng.
bên đường đang kéo ra nè. Hôm qua thì kéo cũng xa, bữa nay cũng xa. Qua cua. Đường thì khó đi quá. Tới đông lúa rồi đó. Quá vất vả cho mấy anh xe kéo này. Lúa còn trắng đồng chưa? Còn quá đậu rồi. Quá dữ vậy. Đậu lúa hết trơn luôn. Qua mương đậu lúa luôn á anh em ơi. Cắm đầu luôn. Rồi, đồng tiền. Hai hàng đứng nhìn luôn. Quá dữ đầu xe. Đoàn xe kéo đang đi vô rồi. Đang đi vô gần tới cái đập mà. Gần tới đường rồi. Kéo cái đường này quá xa, gần đồng kéo ra. Mắc cái đập về lúa không vô lấy được. Mắc kéo ra ngoài kinh lớn. Đó, chuẩn bị đang lên dốc. Đông lúa quá dữ. Đó, đang chuẩn bị lên dốc nè. Đang leo dốc lên. Lên một xe, còn một xe này đang bò lai gai lên. Đó, đang leo dốc lên đó. Chiếc kéo kia đi trước, chiếc này đi sau. Tính 5 máy kéo rồi. Bữa nay quýnh trận này quá khủng. Đó, tới đóng lúa rồi nè. Thank you.
cưới. Đang quay. Lúa kéo về đây quá nha, nhiều lúa nữa anh em, xe khủng không. Kéo đường cây mấy số. Mình xin tạm dừng video tại đây anh em. Anh em đăng ký kênh ủng hộ mình Dũng miền Tây, mình chân thành cảm ơn rất là nhiều. Hẹn video kế tiếp anh em ơi. Đang xuống lúa nè. Quá dữ. Đống lúa này quá dữ, đống lúa này luôn.